Xăng tăng giá, ai cũng than. Nhưng có một loại xăng bạn đang đổ sai cách mỗi ngày, không phải vào xe, mà vào chính cơ thể bạn. Và nó đang khiến bạn tích mỡ mà không biết tại sao. Hầu hết mọi người nghĩ giảm mỡ là chỉ cần ăn ít lại, là phải đổ xăng ít hơn. Thực ra, đó là cách nghĩ của người đang đổ xăng vào bình đã đầy. Xăng không vào được, nó chảy tràn ra ngoài, và cơ thể bạn gom hết phần tràn đó cất vào mỡ. Xám sẽ giải thích toàn bộ cơ chế giảm mỡ chỉ bằng một thứ bạn hiểu rõ hơn ai hết: cơ chế đổ xăng. Sau video này, mình sẽ giải thích 3 thứ cơ chế đổ xăng của cơ thể hoạt động thế nào, tại sao xảy ra hiện tượng xăng tràn bình và nó khiến bạn tích mỡ, và cuối cùng cách kích hoạt công tắc tự đổ để cơ thể tự đốt mỡ mà gần như không cần nỗ lực. Không có từ khoa học phức tạp, chỉ có xăng, xe và bình chứa. Phần 1. Cơ thể bạn là một chiếc xe. Mỗi thứ bạn ăn, cơm, bánh mì, nước ngọt, thậm chí trái cây, đều được cơ thể phân giải thành một loại nhiên liệu duy nhất tên là gluco. Đây chính là xăng của xe. Nice. Bộ não bạn chạy bằng xăng này, tim bạn chạy bằng xăng này, cơ bắp bạn cũng chạy bằng xăng này. Cả cơ thể là một chiếc xe cần xăng liên tục để vận hành. Nhưng xăng sau khi vào bụng nó sẽ không tự chui vào các động cơ đó được. Nó cần một cái cửa cho xăng vào. Cái cửa đó tên là GUT4, hay tôi gọi là cửa đổ xăng. Và đây là điều thú vị nhất, cửa đổ xăng này không phải lúc nào cũng mở. Bình thường, nó bị khóa kỹ bên trong tế bào, giống như cái nắp bình xăng xe bạn phải bấm nút mới bật ra được. Khoảng 80% lượng xăng trong máu phải đi qua những cái cửa này, chủ yếu ở cơ bắp. Chú thích: cửa đổ xăng này là protein vận chuyển gluco. Cửa này thấy chủ yếu cơ xương, mô mỡ và cơ tim. Vậy ai có thể mở cửa? Phần 2. Nhân viên trạm xăng insulin. Chào người đẹp, em ăn cơm chưa? Hôm nay, xăng lên giá cao lắm, anh Xám cần đổ bao nhiêu? 40, không 50 lít luôn nha em. Khi bạn ăn, đường huyết tăng. Tuyến tụy nhận tín hiệu và lập tức tung ra một đội nhân viên trạm xăng tên là insulin. Insulin chạy đến từng tế bào, cắm chìa vào ổ khóa, cửa đổ xăng GUT4 bật ra, gluco đi vào trong, xe được nạp nhiên liệu, hoạt động bình thường. Đến đây thì nghe có vẻ hoàn hảo rồi. Thực ra, vấn đề sẽ bắt đầu cấn từ đây. Phần 3. Hiện tượng xăng tràn bình. Chắc bạn đã nghĩ nếu ăn dư sức chứa của bình nghĩa là đổ xăng tràn bình, thì có sao không? Có sao rất lớn. Hãy tưởng tượng bạn lái xe vào trạm, bình có 40 lít, nhưng bạn bị cám dỗ, vẫn cứ đổ thêm 50 lít. Xăng tràn ra ngoài, trạm xăng hoảng loạn. Và thay vì để xăng chảy đi, cơ thể làm một thứ thông minh hơn. Nó gom hết phần tràn đó, đóng gói lại và cất vào kho. Kho đó chính là mỡ. Đây nè, nhanh cất nó vào kho đi. Dạ vâng. Công nhận dạo này làm ăn khá hẳn, ha ha ha. Mà chết đi được ha. Đây là hiện tượng xăng tràn bình, hay khoa học gọi là đỉnh gluco spike. Nhưng tới đây ắt bạn sẽ hỏi, với những người béo phì, khi đói, sao không lấy mỡ ra làm năng lượng? Với những người béo phì thì đỉnh gluco cao liên tục, bình xăng mỡ bị khóa hoàn toàn. Không thể lấy xăng ra đốt, giống như bạn đang đứng cạnh kho chứa đầy xăng nhưng không có chìa. Bạn đói, cơ thể đói, nhưng kho mỡ thì vẫn nằm nguyên đó. Phần 4. Kẻ tắt bình, RBP4. Khi cơ thể liên tục bị xăng tràn bình trong thời gian dài, một nhân vật phản diện xuất hiện tên là RBP4, hay tôi gọi là kẻ tắt bình. RBP4 là một loại protein do mỡ tiết ra. Khi mỡ nhiều, RBP4 sẽ nhiều. Và nhiệm vụ của nó chính là ngăn chặn chìa khóa insulin vào nắp cửa đổ xăng GUT4. Không phải ổ khóa hỏng hoàn toàn, mà chỉ cần làm chậm lại. Insulin đến cắm chìa, nhưng cửa không mở được hết. Xăng vào ít hơn, phần còn lại tiếp tục lại tràn vào mỡ. Đây chính là kháng insulin. Và nó là vòng xoáy một chiều, càng nhiều mỡ thì sẽ càng nhiều RBP4, dẫn đến cửa đổ xăng càng bị tắc, càng tắc cửa thì càng tích thêm mỡ. Nghĩa là khi bạn đã có nhiều mỡ, thì bạn sẽ dễ dàng có được rất nhiều mỡ. Điều tệ nhất bạn có thể làm lúc này là tiếp tục ăn như cũ và chờ đợi. Ổ khóa càng ngày càng bị kẹt hơn. Và vòng lặp này cứ lặp đi lặp lại mỗi ngày. Phần 5. Công tắc tự đổ, bí mật của người không cần insulin. Nice. Và đây là phần mà không ai dạy bạn khi nói về giảm mỡ. Bạn không cần insulin để mở cửa đổ xăng. Có một công tắc tự đổ hoàn toàn độc lập với insulin tên là AMPK. AMPK là cảm biến mức xăng của tế bào. Khi bạn vận động, xăng trong tế bào cơ cạn dần.
AMPK phát hiện điều đó và tự bật công tắc mở cửa đổ xăng GLUT4 mà không cần đợi insulin. Nghĩa là gì? Nghĩa là ngay cả khi ổ khóa insulin của bạn đang bị RBP4 chốt chặn trước cửa, cơ bắp vẫn có thể hút xăng trong máu xuống thông qua con đường riêng của nó. Cơ bắp lúc này giống như một miếng bọt biển khổng lồ hút sạch xăng dư thừa trước khi nó kịp chảy vào kho mỡ. Phần 6. Cách bảo dưỡng cơ thể để xăng luôn thông suốt. Vận động sau khi ăn 10 đến 20 phút. Không cần tập gym, đi bộ, dọn nhà, leo cầu thang, thậm chí nhón gót tại chỗ trong khi xem TV. Miễn sao để cơ bắp co bóp là đủ để kích hoạt AMPK và kéo xăng vào trước khi xăng tràn bình xảy ra. Tập tạ, tập kháng lực. Đây là cách mạnh nhất để tăng kích thước bình chứa của cơ bắp. Cơ bắp càng to, bình chứa xăng càng lớn, khả năng hút xăng dư thừa càng nhiều. Giấm trước bữa ăn. Một muỗng canh giấm pha nước trước khi ăn tinh bột có thể làm giảm xăng tràn bình tới 30%. Axit acetic trong giấm làm chậm quá trình phân giải tinh bột và ra lệnh cho cơ bắp hút xăng nhanh hơn. Ăn đúng thứ tự. Rau trước, thịt cá sau, tinh bột cuối cùng. Chất xơ trong rau tạo một lớp lưới trong ruột, làm xăng nhỏ giọt vào máu thay vì ào vào cùng lúc. Phần 7. Tận dụng cửa đổ xăng. Hầu hết mọi người dừng lại ở đây. Thực ra còn một thứ nữa giúp bạn khai thác công tắc tự đổ ở mức tối đa. Sau khi vận động xong, cửa đổ xăng GLUT4 của bạn đang mở toang. Không cải insulin, không cần nỗ lực thêm. Đây là cửa sổ vàng, kéo dài khoảng 0 đến 2 tiếng sau tập. Chắc bạn đang nghĩ, vậy ăn gì trong lúc đó cũng được. Không phải vậy. Đây chính là lúc duy nhất bạn ăn tinh bột mà gần như không bị xăng tràn bình. Vì toàn bộ lượng đường sẽ đi thẳng vào cơ bắp để phục hồi, không ghé qua kho mỡ. Ngược lại, nếu bạn ăn tinh bột lúc đang ngồi yên, không vận động, cửa đổ xăng đang khép, xăng tràn mở tích, vòng lặp bắt đầu lại từ đầu. Đổ xăng đúng cửa, đúng thời điểm. Đó là tất cả. Ngoài ra, bạn cũng cần phải quan tâm đến việc kiểm soát lượng calo nạp vào cho những bữa ăn mà không có tập luyện hỗ trợ. Và đây, tén tẹt. Meal Plan AI sẽ có mặt giúp bạn lên thực đơn theo calo, theo sở thích, theo mục tiêu và theo bên lý của bạn với nhiều món ăn thuần Việt và healthy khác. Sản phẩm dự kiến ra mắt vào tháng 5 này, với chi phí cực hạt rẻ. Tóm lại, toàn bộ câu chuyện giảm mỡ chỉ là chuyện đổ xăng và sử dụng động cơ đúng cách. Cơ thể bạn là một chiếc xe, gluco là xăng, GLUT4 là cửa đổ xăng. Ăn quá nhanh, quá nhiều tinh bột một lúc gây ra xăng tràn bình. Phần tràn đó cất vào mỡ và khóa bình lại. Lâu dài, kẻ tắc bình RBP4 xuất hiện và làm kháng insulin. Nhưng bạn luôn có công tắc tự đổ thông qua vận động. Không cần insulin, không cần thuốc. Hãy học cách đổ xăng đúng cách. Đừng để tràn bình. Và nhớ bật công tắc tự đổ sau mỗi bữa ăn. Còn nếu bạn chưa biết cách đổ xăng sao cho đúng, hãy đón chờ ứng dụng lên thực đơn theo calo với nhiều món ăn đa dạng chỉ với chi phí cực sinh viên vào tháng 5 này. Đăng ký kênh hoặc tham gia hội viên nếu bạn muốn tiếp tục nhận những kiến thức kiểu này.